hát karaoke ngay trên chiếc xe hơi của chúng ta. Đây anh chị ơi, đó, bằng chiếc mic BX8 Pro như thế này. Và hôm nay em sẽ hướng dẫn cho anh chị là kết nối vào luôn. Và nhà bác nào, xe hơi của bác nào đang có những cái cổng AUX giống như thế này. Đây, đang có những cái cổng AUX này. Đó, cái cổng 3.5 này nè anh chị. Đó, cái cổng này là lợi hại lắm nha. Đây, anh chị cứ kết nối vào cái cổng này cho em bằng cái cổng dây này và chiếc ra bằng cái đầu thu như thế này đó, của bộ BX8 Pro thì mình sẽ có thể là sử dụng được nhạc và phần mic luôn, kể cả luôn là hiệu ứng vang ngay ở trên đây đó, vang nè đó, điều chỉnh echo reverb ngay ở trên đây luôn đó, cứ cắm vào như thế đó thôi là anh chị có thể là sử dụng mic được rồi đó. Thêm bước tiếp theo nữa, anh chị chỉ cần là chuyển chế độ từ AUX, từ phần Bluetooth ở trên chiếc xe hơi mình qua chế độ AUX là mình có thể là nhận nhạc được. Đây và tiếng mic của nó nè, 1 2 3, đây nó vẫn chưa nhận được anh chị, anh chị phải chuyển qua nha. Anh chị phải chuyển qua nha mấy anh chị. Đây, chuyển qua nè. 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Đó, ra tiếng nè. Đó, nó gợn sóng nè chị ơi. Đó, vậy là anh chị có thể là ra được tiếng mic rồi nha. Điều chỉnh ngay ở trên đây thì tùy thích thôi. Đó, mic to mic nhỏ tùy thích thôi. Rồi, bước tiếp theo thì chỉ cần là kết nối Bluetooth vô thẳng cái em đầu thu này, vô thẳng cái em đầu thu này để hát karaoke nha mấy anh chị. Đây, lên luôn tiếng nhạc nè. Vậy là mình đã có thể là biến cái chiếc loa xe hơi của mình là thành luôn là cả phòng karaoke ngay ở trên đây nhờ chiếc mic BX8 Pro. Và đây là cái vỏ hộp của nó nè anh chị. Đây, vỏ hộp của nó, ở trong đây nó có thể là hỗ trợ luôn là loa vi tính này, loa nghe nhạc mà không kèm mic này, loa tivi nè, và cả kể luôn là cái loa xe hơi như thế này. Đó, anh chị nào lưu ý nha. Đây, cái cổng AUX này. Đó, AUX này nè. Đó, cái cổng nhỏ nhỏ 3.5 này nè. Đây đó. Có cái cổng đó là mình sẽ kết nối được nha mấy anh chị. Rồi, các bác nào đang có xe hơi chạy ra mở cửa xem giùm em nha. Rồi, còn yêu thích cái bộ mic này nữa thì cứ để lại comment cho em.